Nga bác khả năng đàm phán với Ukraine sau lô viện trợ của phương Tây. Nga tuyên bố việc Mỹ và các đồng minh NATO gửi xe tăng tới Ukraine khiến việc Moscow tham gia vào bất kỳ cuộc đàm phán nào với Kiev là vô nghĩa. Trong điều kiện hiện tại, khi Washington công bố quyết định cung cấp xe tăng, và các đồng minh của họ, bao gồm cả Ottawa, đang cạnh tranh xem ai sẽ cung cấp xe bọc thép, đặc biệt là xe cũ, cho Ukraine, và gửi bao nhiêu trong số đó, thì việc đàm phán trở nên thật vô nghĩa, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov nói với hãng tin RIA Novosti trong cuộc phỏng vấn hôm 31. Ông Ryabkov cáo buộc Mỹ sử dụng Ukraine làm bãi thử vũ khí của nước này. Washington coi Ukraine là nơi thử nghiệm các sản phẩm công nghiệp quân sự của mình, nơi các hệ thống vũ khí và phương pháp khác nhau, bao gồm những hệ thống hiện đại tầm xa, đang được thử nghiệm để xem xét khả năng chống lại vũ khí Nga, ông Ryabkov nói. Theo nhà ngoại giao Nga, Moscow sẵn sàng xem xét bất kỳ sáng kiến nghiêm túc nào để giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine, nhưng cho đến nay vẫn chưa có ai đề xuất một sáng kiến phù hợp. Bình luận của quan chức Nga được đưa ra trong bối cảnh Ukraine hối thúc các đồng minh phương Tây đẩy nhanh tốc độ viện trợ những khí tài như xe tăng, máy bay chiến đấu, tên lửa tầm xa, hệ thống phòng không hiện đại. Hôm 25 tháng 1, Mỹ thông báo sẽ cấp 31 xe tăng chiến đấu chủ lực M1 Abrams, trong khi Đức viện trợ 14 xe tăng Leopard 2 cho Ukraine, sau tín hiệu từ Washington và Berlin. Các nước Ba Lan, Na Uy, Hà Lan, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha cũng tuyên bố sẵn sàng chuyển xe tăng hạng nặng cho Kiev. Bộ Quốc phòng Anh hôm qua thông báo những binh sĩ Ukraine đầu tiên đã đến Anh để huấn luyện sử dụng xe tăng Challenger 2. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cảnh báo, việc các nước phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine chứng tỏ họ ngày càng can dự trực tiếp và lún sâu vào cuộc xung đột ở Ukraine. Thứ trưởng Ryabkov nói rằng quyết định gửi xe tăng chiến đấu tới Kiev là một bước đi mang tính hủy diệt và làm dấy lên nhiều lo ngại trong cộng đồng quốc tế về các hành động của Mỹ và NATO. Giới chức Nga cảnh báo lực lượng quân sự nước này sẽ bắn cháy bất kỳ xe tăng nào của phương Tây ở Ukraine. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nhấn mạnh, quân đội nước này cần những khí tài hiện đại để đối phó, ngăn chặn các cuộc tập kích quy mô lớn của Nga. Nga đang dồn lực lượng, tăng cường các cuộc tấn công nhằm giành kiểm soát hoàn toàn tỉnh Donetsk, tiến tới kiểm soát toàn miền đông Ukraine. Kiev dự đoán, Moscow chuẩn bị thực hiện một đợt tập kích quy mô lớn vào mùa xuân này. Các xe tăng hạng nặng của phương Tây được kỳ vọng sẽ giúp Ukraine tăng cường năng lực phòng thủ trước kế hoạch tấn công mới của Nga, đồng thời cho phép Kiev phản công. Phương Tây được cho là đã cam kết viện trợ Ukraine hơn 300 xe tăng, nhưng Kiev sẽ chưa thể tiếp nhận vũ khí hạng nặng này. Theo kế hoạch, những xe tăng hạng nặng đầu tiên của phương Tây sẽ được đưa vào Ukraine sau vài tháng tới, một phần là do binh sĩ Ukraine vẫn cần học vận hành.